Hello, lại là Cháo đây. Đây sẽ là vlog đi Úc phần 2 của mình và trong phần này chúng ta sẽ đi tham quan Sydney nhé. Sáng hôm đấy thì mình bay chuyến Adelaide qua Sydney từ rất là sớm, cho nên là tầm khoảng 7-8 giờ sáng là mình đã đáp máy bay rồi. Đến nơi thì nhà mình đi về khách sạn để cất đồ. Trên đường đi thì có đi qua Burwood là phố người Trung ấy, cho nên là mình đã mua một cái bánh bao nhỏ nhỏ như thế này để lót dạ. Ngoài ra thì còn mua thêm mấy cốc trà sữa nữa. Khác so với ở Adelaide thì ở trên Sydney mọi người đi tàu rất là nhiều và kiểu hệ thống tàu có thể đi ở tất cả mọi nơi ở trong thành phố ấy, cho nên là mình thấy rất là tiện luôn. Sau khi cất đồ và nghỉ ngơi xong thì nhà mình đi chơi ở điểm đầu tiên trong lịch trình. Chỗ này là ở Kirribilli. Mình cũng không nhớ là nó ở đoạn đường nào, nhưng mà nó có hoa tím kiểu siêu đẹp luôn ấy. Mình thấy có rất là nhiều người picnic ở đây, trông rất là chill ấy. Mình và mẹ mình đã chụp rất là nhiều ảnh ở đây. Sau đấy thì nhà mình ghé vào một nhà hàng ở cảng trông view rất là sông nước. Xong rồi kiểu nhìn ra còn thấy mấy người kiểu đang bơi cơ. Trông view thì cũng chill ấy, nhưng mà ở bên trong nhà hàng thì rất là đông nha mọi người. Hôm đấy thì nhà mình ăn mấy món kiểu ravioli với cả fish and chips với cả phô mai các thứ. Cái ravioli thì ok, rất là ngon, nhưng mà cái fish and chips thì nó quá là nhạt nhẽo, mình không thấy nó có điểm nhấn gì. Sau đấy thì nhà mình qua khu The Rocks để chơi. Theo như mình được biết thì ở đây có rất là nhiều những tòa nhà cổ có kiến trúc rất là đẹp. Đi bộ được một lúc thì chúng ta đã đến bến cảng Sydney. Trong cái tàu ấy rất là kiểu vibe The Sweet Life on Deck ấy. Còn đây là Sydney Harbour Bridge. Thực ra mình đến đây cũng chỉ để check in với cả quay chụp một tí thôi, chứ cũng không có gì để xem với mọi người. Nó chỉ là một cái cầu thôi. Và đây là cái nhà sò huyền thoại của mọi người. Mình không biết là hôm đấy cái Sydney Opera House này nó có sự kiện gì, nhưng mà nó kiểu rất là đông ấy, kiểu toàn người là người, cho nên là mình chụp được mấy tấm ảnh xong mình té luôn. Xong sau đấy thì nhà mình đi ăn tối ở một quán đồ Thái tên là Yacht. Thực sự là mình không nhớ mình đã ăn những cái gì, nhưng mà đồ ăn hôm đấy rất là ngon, kiểu ngon hơn rất nhiều so với quán đồ Thái ở Adelaide ấy. Ăn xong thì nhà mình đi xem bắn pháo hoa. Ở đây rất là hay tại vì người ta bắn pháo hoa vào mỗi tối thứ 7 hàng tuần, mà kiểu pháo hoa rất là hoành tráng và xịn sò luôn ấy. Xem pháo hoa xong thì mình mua kem ăn xong rồi về đi ngủ thôi. Vậy đã kết thúc ngày đầu tiên ở Sydney. Ngày thứ hai là ngày của shopping, cho nên là cả ngày hôm nay mình sẽ chỉ đi shopping thôi nha mọi người. Hôm nay cũng mưa ấy, cho nên là đi shopping là hợp lý rồi. Và địa điểm đầu tiên là Chemist Warehouse. Chỗ này như kiểu thiên đường đối với mẹ mình luôn ấy, tại vì ở đây bán rất là nhiều thực phẩm chức năng, thuốc men với cả dược mỹ phẩm các thứ. Thế là mẹ mình đến đấy, mẹ mình khuôn hết cả một cửa hàng của người ta về, trông như kiểu là đi buôn luôn. Nhưng mà thực ra mẹ mình mua về để dùng dần với cả là đi biếu là nhiều ấy. Mua Chemist hết nguyên cả một buổi sáng, cho nên là bây giờ chúng ta sẽ đi ăn trưa. Nhà mình đã phải đợi 30 phút để xếp hàng vào quán dim sum này, tại vì chị mình giới thiệu là nó rất là ngon và nổi tiếng ấy. Nhưng mà đến lúc vào ăn thì nó thực sự là xứng đáng nha mọi người. Mọi người nhìn cái dim sum này, nó phải to gấp 3 lần cái dim sum mình ăn ở Việt Nam ấy. Đến chiều thì nhà mình đi mall để shopping tiếp. Mẹ mình mua rất là nhiều thứ, từ nước hoa, quần áo đến giày dép, đặc biệt là giày thể thao nha. Mẹ mình mua chắc phải tầm 5-6 đôi giày thể thao về cho cả nhà đi ấy. Nhưng mà không sao, tại vì đang mùa sale với cả được hoàn thuế ấy, cho nên là nó cũng rẻ mọi người. Tối hôm đấy thì nhà mình đi ăn ở một quán đồ Hàn kiểu siêu ngon ấy, vị rất là giống đồ ăn ở Nolowa ở Việt Nam. Ăn xong thì nhà mình đi dạo một lúc xong rồi đi về thôi. Và đấy cũng là kết thúc lịch trình của ngày thứ hai. Mọi người nhìn mấy cái biển hiệu này chắc cũng thấy thân thuộc đúng không? Yes, ngày thứ ba chúng ta sẽ đi Cabramatta là phố người Việt. Buồn cười lắm, ở đây mọi người nói tiếng Việt hết mà không có ai nói tiếng Anh cả. Cho nên là đi mấy cái chợ người Việt ở đây á, mẹ mình giao tiếp cực kỳ tự tin. Mấy cái chợ với cả hàng quán ở đây người ta cũng hay mở mấy cái nhạc kiểu mình đang bật ý, kiểu mấy nhạc Thu Thanh trước năm 75 ấy. Nghe rất là hoài niệm luôn. Ăn phở Việt Nam. Và đương nhiên là trưa hôm đấy nhà mình đi ăn đồ Việt Nam. Mình có gọi 2 bát phở, 1 đĩa gà luộc với cả 1 đĩa gỏi cuốn. Nghe hơi điêu nhưng mà đây là lần đầu tiên mình ăn gỏi cuốn trong cuộc đời của mình. Và đối với mình nó rất là ngon, đến cái mức mà mình về Việt Nam rồi mình phải mua nguyên liệu để tự làm gỏi cuốn ở nhà ấy. Phở ở đây thì người ta nấu theo kiểu của miền Nam ấy, chứ không phải là phở Bắc. Ăn hơi mặn hơn so với khẩu vị của mình, nhưng mà ăn bỏ giá vào thì cũng ok, mình thấy ngon ấy. Buổi chiều thì nhà mình đi chơi loanh quanh ở khu đấy nhưng mà mình không có quay. Thế xong rồi nhà mình đi về nghỉ ngơi các thứ thôi. Tối hôm đấy thì nhà mình đi ăn cũng khá là muộn, tại vì quán ấy đông cho nên là chị mình phải đặt bàn lúc 8 rưỡi hay 9 giờ gì đấy ấy.
Đây là một quán đồ ăn Pháp trông rất là đèn mờ, kiểu chill chill, xong rồi có cả ban nhạc live nữa, rất là lãng mạn luôn. Thực sự lúc đấy nhà mình đang rất là đói rồi, cho nên là khi mà họ vừa mới mang cái phần bánh mì mời ra là nhà mình ăn luôn. Mà ăn kiểu rất là ngon miệng cơ ấy. Khai vị của chúng ta có 3 món là pate để ăn kèm với bánh mì, bánh tuộc gì gì đấy, và món thịt bò tartare là món thịt bò sống ăn kèm với cả trứng sống. Ban đầu mình ăn thì thấy cũng hơi nhợn nhợn đấy, nhưng mà ăn nhiều thì cũng thấy ngon nha mọi người. Tiếp theo chúng ta có món ốc escargot là ốc của Pháp, nhưng mà thực sự mình thấy nó không ngon bằng ốc hương xào trứng muối của Việt Nam nha. Và tiếp theo chúng ta có món gnocchi, ăn cũng được, nhưng mà không ngon bằng cái gnocchi cừu hôm trước ăn ở Adelaide. Và cuối cùng món chính của chúng ta ngày hôm nay là món gà quay ăn kèm với súp bí đỏ. Ăn nó cũng được ấy. Tổng kết lại thì món ngon nhất đối với mình trong bữa hôm đấy là món thịt bò tartare, tại vì nó khá là lạ, nó mang đến cho mình nhiều bất ngờ, cho nên là mình thích món đấy nha. Trước đấy 2 hôm thì là sinh nhật mẹ mình, cho nên là buổi tối hôm đấy chị mình đã chuẩn bị một cái tiệc sinh nhật bất ngờ cho mẹ mình ấy. Đây là món tráng miệng của ngày hôm nay là bánh soufflé, xong rồi cắm một cái nến ở bên cạnh. Và món tráng miệng thứ hai là caramel. Được nhá. Thổi dùng con gái. Thổi đi mẹ. Và đó là kết thúc ngày thứ 3 ở Sydney. Ngày thứ 4 thì chúng ta sẽ đi biển. Đây là mình vừa mua matcha xong và đang trên đường đi bộ ra bờ biển. Cái xuồng này ok này, nhưng mà mẹ mình lại chọc tay vào màn hình mất rồi. Đây là biển Bondi, là một bãi biển rất là đẹp luôn. Và đương nhiên là mình cũng đã có rất là nhiều cú ảnh kiểu rất là ra gì và này nọ ở đây. Lát nữa mọi người sẽ được chiêm ngưỡng. Còn bây giờ thì mọi người hãy theo chân mình đi dọc bờ biển để tham quan và đến chỗ ăn nha. Lúc xem lại đoạn này mình thấy buồn cười quá, cho nên là mình sẽ để tiếng để cho mọi người xem hậu trường nhá. Mọi người sẽ biết được là cameraman của mình tâm huyết như thế nào. Cho nó đi ra xa một tí. Không, mày ra đây gì gần cơ. Ê, con nhỏ. Linh Hoa đừng chạy nữa. Xa đấy đâu, gần lên. Ok, dô hình. Linh Hoa đi chậm đi nhá. Đi. Chạy. Đấy, tâm huyết không mọi người? Một người thì cứ đi xa ra đi, còn một người thì cứ nó không thích đi xa đâu, nó thích quay gần để rõ mặt cơ. Rồi khiếp ghê thế. Đấy, xong rồi nó có cái cảnh này mọi người, nó đẹp dã man ấy. Thề luôn, đây là cái cảnh biển đẹp nhất mà mình từng nhìn thấy trong cuộc đời. Thế là mình đã phải trèo xuống để ngồi đấy chụp choẹt các thứ trông cho nó chill chill. Nhưng mà mẹ mình với cả chị mình thì cứ úi dồi ôi ghê thế. Nhưng mà đẹp này mà không chụp thì cũng hơi phí nha. Đi bộ ven biển khoảng 30 phút thì nhà mình đã đến quán ăn. Đây là một quán đồ ăn Brazil. Ở đấy thì nhà mình có gọi burger, pizza với cả steak. Gọi 3 món thì cả 3 món đều rất là ngon ý. Burger rất là juicy, cái pizza thì kiểu cái đế của nó kiểu siêu siêu ngon. Và bên trên cũng có rất là nhiều tôm, rất là đầy đặn. Còn cái steak ấy người ta kiểu serve với cả sweet potato chips kiểu siêu ngon luôn ấy. Ăn rất là hợp đỉnh của chóp luôn. Nói chung là hôm nay vừa được ăn ngon mà vừa ăn ảnh nữa, cho nên là mình rất là hài lòng. Chiều hôm đấy thì nhà mình vào Myer để mua sắm, với cả là test trước mùi nước hoa để ra sân bay mua đồ duty free sau ấy. Ở đây có rất là nhiều hãng kiểu luxury brand, cho nên là cả buổi chiều hôm đấy nhà mình chỉ có đi ngửi nước hoa thôi, điếc hết cả mũi. Tối hôm đấy thì nhà mình đi ăn thịt nướng Hàn Quốc, nhưng mà tại vì điện thoại mình hết pin cho nên là mình không quay được cái gì hết. Ăn xong thì nhà mình về đi ngủ thôi, thế là hết ngày rồi đó. Đến ngày cuối cùng mà chuẩn bị ra sân bay rồi mà mẹ mình vẫn ra chemist để mua nốt thực phẩm chức năng về vì sợ thiếu. Thế xong rồi cuối cùng là quá cân mọi người ạ. Mẹ Nhung nhà mình mua quá cân. Phải bỏ cái dấu cam này ra. Tạm biệt. Cẩn nhá. Tại vì cái đoạn claim thuế nó hơi lâu ấy, cho nên là mình hơi trễ chuyến bay một chút. Thế là cũng không có nhiều thời gian để mua nước hoa ở chỗ duty free, mà mình còn không tìm thấy nó ở đâu luôn ấy. Nhưng mà cuối cùng thì mình vẫn hốt được mấy lọ lên máy bay nha mọi người. Và đó là kết thúc của hành trình của mình ở Úc trong 10 ngày. Cảm ơn mọi người đã xem đến đây nha. Bye bye. Để chào tạm biệt. Bye bye. Úc thân yêu.